Đây là trò chơi mật khẩu. Ban đầu thì có vẻ nó chẳng có gì đặc biệt. Bạn chỉ cần tạo một mật khẩu là xong. Nhưng mỗi khi hoàn thành một quy tắc thì một quy tắc mới lại xuất hiện. Càng chơi bạn sẽ càng nhận ra những yêu cầu của trò chơi này thực sự điên rồ đến mức nào, cho đến khi các quy tắc bắt đầu mâu thuẫn với nhau và mọi thứ nhanh chóng trở nên hỗn loạn. Rất nhiều game thủ và streamer đã cố gắng chinh phục trò chơi này, vật lộn với những yêu cầu khó hiểu, từ việc phải nhập đúng nước cờ tối ưu trong cờ vua cho đến việc đốt cháy chính mật khẩu của bạn. Trò chơi này khó đến mức mà Neil, người tạo ra cái game này, vẫn chưa thể vượt qua được nó. Tuy nhiên, mình đã vượt qua được cả 35 quy tắc của trò chơi mật khẩu này. Và hôm nay, mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mình đã làm được điều đó và hành trình hoàn thành toàn bộ trò chơi điên rồ này. Nhập một mật khẩu. Password 1. 4 quy tắc đầu tiên của trò chơi thì khá quen thuộc, giống như khi bạn tạo mật khẩu ở bất kỳ đâu trên mạng. Ít nhất 5 ký tự, có một số, một chữ cái viết hoa và một ký tự đặc biệt. Nhưng bắt đầu từ quy tắc số 5, mọi chuyện bắt đầu trở nên bất thường. Tổng các chữ số trong mật khẩu của bạn phải bằng 25. Hiện tại thì quy tắc này khá là dễ, bạn chỉ cần gõ 5 số 5 là xong. Nhưng để mình nói cho bạn nghe một sự thật, càng về sau, quy tắc này sẽ khiến bạn phải phát điên vì nó cực kỳ phiền phức. Quy tắc số 6 yêu cầu bạn phải thêm 1 tháng trong năm vào mật khẩu. Vì hiện tại đang là tháng 6 nên mình chọn luôn là June. Tương tự với quy tắc 7 và 8, bạn phải thêm một chữ số La Mã. Ở đây mình chọn chữ Y và sau đó là Pepsi. Không hiểu tại sao giờ Pepsi lại đi tài trợ cho cả trò chơi mật khẩu này nữa. Đến quy tắc số 9, mọi chữ số La Mã trong mật khẩu của bạn phải nhân lại ra kết quả bằng 35. Nhưng vì mình lười tính toán nên mình gõ luôn là XXXV, vì đó chính là số 35 trong chữ số La Mã. Quy tắc 10 bắt đầu hơi phức tạp hơn, xuất hiện mã captcha. May mắn mình không phải là robot nên vẫn gõ vào được. Tuy nhiên đây là quy tắc đầu tiên cho thấy các quy tắc bắt đầu trở nên xung đột với nhau, vì captcha có thể chứa các con số khi tổng chữ số không còn là 25 nữa theo quy tắc số 5. Thế là mỗi khi có quy tắc mới có thêm số, bạn lại phải chỉnh lại sao cho tổng đúng bằng 25. Khá là rắc rối. Và rồi quy tắc tiếp theo, bạn phải nhập đáp án của Wordle ngày hôm nay. Mình thực sự không biết Wordle là cái gì. Mình tìm hiểu sơ qua trong phần hướng dẫn thì thấy bạn phải đoán một từ có 5 chữ cái trong tối đa 6 lượt. Màu xanh là đúng vị trí, vàng là sai vị trí, xám thì là sai bét. Mình thử đoán bừa 2 từ đầu rồi sau đó dùng sự trợ giúp của ChatGPT. May mắn là giải được đúng ở lượt cuối cùng. Vừa vượt qua quy tắc số 11 xong thì quy tắc 12 cũng tự động hoàn thành luôn. Mình cũng không hiểu vì sao lại thế nữa. Sau khi thêm một emoji thể hiện pha mặt trăng hiện tại thì trò chơi tiếp tục troll bạn bằng trò GeoGuessr. Lúc này, mật khẩu của bạn phải bao gồm tên quốc gia xuất hiện trong hình ảnh Google Maps mà trò chơi đưa ra. Vấn đề ở chỗ mình không biết chơi trò này thế nào, nên đoạn này đúng là bó tay thật sự luôn. Sau một hồi loay hoay tìm kiếm xem có manh mối nào không thì mình đã tìm thấy thứ này. New Zealand. Đúng luôn. Sau quy tắc số 15, nếu bạn không giỏi địa lý thì chỉ còn biết cầu mong cho mình giỏi cờ vua vậy. Bởi vì quy tắc số 16 sẽ đưa ra một bàn cờ được tạo hoàn toàn ngẫu nhiên, và nó không chỉ bắt bạn tìm nước đi tối ưu nhất mà nó còn yêu cầu bạn phải nhập nó bằng ký hiệu cờ vua chuẩn quốc tế, gọi là Algebraic Chess Notation. Mình thì không biết cái quái gì về cái notation này cả. May mà trò chơi có đính kèm sẵn link Wikipedia hướng dẫn cách viết ký hiệu nước đi trong cờ vua. Bài viết khá là dài nên mình cũng khá là lười đọc. Mình chơi cờ thì khá là gà, với lại lâu rồi cũng không đụng đến nên mình cũng chẳng biết đi thế nào cả. Thế là mình đành phải dùng sự trợ giúp gọi điện thoại cho người thân và mình đã gọi cho ChatGPT. Oh my god. Tiếp theo là Po, một quả trứng gà mà bạn phải chăm sóc. Chắc là Po sẽ không gây ra rắc rối gì sau này đâu nhỉ. Sau khi kiểm tra kỹ năng địa lý và cờ vua của bạn, trò chơi quyết định ném thẳng môn hóa vào mặt bạn. Lần này, nó yêu cầu bạn phải thêm các nguyên tố hóa học vào mật khẩu sao cho tổng số hiệu nguyên tử của chúng bằng 200. Mình thì ngày xưa môn hóa mình luôn đứng top 1 từ dưới lên nên mình cũng chẳng biết số hiệu nguyên tử nằm bên trái bên phải nốt. Ồ, thì ra là bên trái. Nếu có một điều mà trò chơi này làm rất tốt thì đó chắc hẳn phải là nó bắt bạn phải làm một đống việc phiền phức đến mức phát điên. Rồi thì tiếp theo,
bạn phải in đậm tất cả các nguyên âm trong mật khẩu. Ngay sau đó, trò chơi bắt đầu đốt cháy chính mật khẩu của bạn. Giờ mật khẩu bị cháy thật. Nhưng may mắn là mình đã nhanh tay dập lửa kịp thời nên mật khẩu của mình chỉ bị đốt cháy một ít. Sau một khoảng thời gian nữa loay hoay sửa lại mọi thứ, cuối cùng mình cũng vinh dự nhận được quy tắc tiếp theo. Để an ủi tinh thần một chút, quy tắc số 22 bắt bạn phải gõ vào mật khẩu với dòng chữ I am love, tạm dịch là tôi được yêu thương. Và sau tất cả những gì vừa trải qua thì có lẽ mình cũng cần phải nghe điều đó thật ấy. Nhưng cũng chẳng để làm gì cả, bởi vì phố đã nở ra rồi. Và oh my god, mình ghét cái con gà ngu ngốc này. Cứ mỗi phút bạn phải cho nó ăn đúng 3 con sâu, nếu không nó sẽ chết ngay lập tức và bạn sẽ mất hết toàn bộ tiến trình từ đầu đến giờ. Mà nếu cho nó ăn quá nhiều, nó vẫn sẽ chết. Thế là từ giờ cho đến hết game, một nửa thời gian mình phải ngồi copy paste hình con sâu chỉ để giữ cho con gà này không lăn ra chết. Quy tắc tiếp theo, nó sẽ chọn ngẫu nhiên một độ dài video trên YouTube và bạn phải thêm đường link của video có độ dài đó vào mật khẩu. Cách dễ nhất để vượt qua quy tắc này là tìm đúng độ dài đó trên YouTube và hy vọng sẽ kiếm được một video phù hợp. May mắn là mình đã tìm được một video có đúng độ dài theo yêu cầu, rồi chỉ việc copy paste link vào mật khẩu là xong. Và sau đó, mình cũng dễ dàng hoàn thành xong quy tắc số 19 và 18. Tuy nhiên, lúc này thì tổng các số trong mật khẩu của mình đang lớn hơn 25. Mình thấy trong mã captcha hiện tại của mình đang có tổng các số khá là lớn nên mình phải thay đổi một cái khác. Và mình đã may mắn tìm được một cái mà chỉ có toàn chữ mà không có số. Bây giờ trò chơi bắt bạn phải hy sinh 2 chữ cái, tức là bạn sẽ không được dùng chúng trong mật khẩu nữa, hoàn toàn luôn. Nhưng sau khi kiểm tra đi kiểm tra lại khá là nhiều lần, mình thấy trong mật khẩu hiện tại của mình chỉ có mỗi chữ G là không xuất hiện, nên mình đành phải quay lại tìm một video YouTube khác. Lúc này thì mình đã quyết định loại bỏ chữ G và chữ K bởi mình không thấy nó xuất hiện trong mật khẩu của mình. Tưởng mọi chuyện đã xong, ai ngờ khi mình quay lại kiểm tra quy tắc số 9, tất cả các số La Mã phải nhân lại bằng 35. Mình đã phát hiện ra chữ M trong link YouTube, vì M trong số La Mã là 1000 nên không thể nhân ra bằng 35 được, nên mình đành lại phải đổi link YouTube thêm một lần nữa. Đến lúc này, mình đã nhận ra một điều cực kỳ quan trọng cần phải lưu ý, đó là bạn phải cực kỳ may mắn để tìm được một link YouTube có ít số, không có chữ số La Mã và càng ít nguyên tố hóa học càng tốt. Cộng thêm với việc mình đã hy sinh 2 chữ G và K nên trong link YouTube sẽ không được có 2 chữ cái này. Sau một khoảng thời gian tìm kiếm thì cuối cùng mình cũng đã tìm được một video phù hợp với các điều kiện trên. Quy tắc tiếp theo yêu cầu mật khẩu của bạn phải có số ký tự in nghiêng gấp đôi số ký tự in đậm. Mình ngồi đếm có 26 ký tự in đậm. Không hiểu tại sao mình lại ngồi đếm trong khi chỉ cần in nghiêng dần dần cho đến khi vượt qua quy tắc là được mà. Công nhận là mình rảnh thật ấy. Nhưng chưa hết đâu. Giờ thì bạn phải biến 30% ký tự trong mật khẩu thành phông Winding. Đúng rồi đấy, cái phông toàn biểu tượng kỳ quái và nhìn vào cứ tưởng là mật mã của người ngoài hành tinh ấy. Đến lúc này thì mật khẩu của mình trông chẳng khác gì một đoạn tin nhắn bí ẩn nào đó từ thế giới khác vậy. Và rồi, đến lúc phải chơi với màu sắc rồi. Quy tắc số 28 yêu cầu mật khẩu của bạn phải chứa mã màu hash gì đấy mình không biết đọc của các màu được hiển thị. Đây là một chuỗi gồm 6 ký tự đại diện cho giá trị RGB của một màu sắc. Mình lên Google và đã tìm thấy website check màu này. Để tìm mã màu hash thì chỉ cần chụp màn hình màu sắc đó rồi dán nó vào website này. Ban đầu thì mình cứ tưởng đây chính là mã màu hash của nó. Mình thấy nó có khá nhiều số nên mình đã chọn một cái khác. Mình thử một cái khác dán vào thì vẫn là mã màu hash đó. Sau đó thì mình mới phát hiện ra là mình chưa dễ con chuột vào cái màu. Nhưng cũng khá là may mắn khi mà cái màu này toàn là chữ, chỉ có mỗi số 1 cũng khá là nhỏ nên mình chọn màu này luôn. Xử lý xong vụ mã màu, chúng ta đến với quy tắc số 29 và thật ra khá là dễ. Bạn chỉ cần đổi phông chữ của các số La Mã thành Times New Roman là xong. Nhưng rồi, quy tắc 30 xuất hiện và như muốn nhắc nhở với bạn rằng trò chơi này khiến bạn cực kỳ mệt mỏi, dù như thể 29 quy tắc trước đó chưa đủ tàn nhẫn vậy. Quy tắc 30 bắt bạn phải đổi kích thước phông chữ của mỗi con số trong mật khẩu thành bình phương của chính nó. Nghe khá là rắc rối đúng không? Và quả thật đúng là như vậy. Tức là ví dụ số 3 phải có kích thước phông là 9 pixel vì 3 bình phương bằng 9. Nhưng vấn đề là những số nhỏ như 1 và 2 thì phông chữ trở nên siêu tí hon, đọc muốn lòi con mắt luôn. Và bạn có thắc mắc số 0 sẽ trông như thế nào chưa? Nó không tồn tại luôn. Chưa kịp thở thì quy tắc tiếp theo lại bắt bạn phải thay đổi kích thước phông cho mọi chữ cái bị lặp lại. Và sau khi hoàn thành cả hai quy tắc này thì
Mật khẩu của mình trông đúng kiểu bị biến dạng luôn đấy. Nhưng mọi thứ thật sự bắt đầu sụp đổ từ đây, vì hai quy tắc tiếp theo thực sự quá tàn nhẫn. Quy tắc 32, mật khẩu phải bao gồm độ dài của chính nó. Quy tắc 33, độ dài của mật khẩu phải là một số nguyên tố. Điều này đồng nghĩa với việc mật khẩu của mình phải có độ dài là 127 hoặc 131 ký tự, vì đây là những số nguyên tố gần nhất. Nhưng đồng thời, bạn cũng phải chèn con số đó vào chính mật khẩu, tạo ra hàng loạt xung đột với các quy tắc trước. Bạn còn nhớ quy tắc số 5 ở đầu game không? Cái quy tắc mà tất cả các chữ số phải có tổng bằng 25 ấy. Thì bây giờ nó quay lại ám bạn. Mình đã chọn số 127 vì nó là số gần nhất. Nhưng vì còn 7 ký tự nữa nên mình đã thêm vào đó các số 0. Ngay lúc này, mình không để ý rằng Po vừa ăn mất một con sâu nên mình đã thêm nhầm 8 số 0. Giờ chúng ta đến với quy tắc 34. Thật ra không có quy tắc số 34. Hơi đáng ngờ em. Nhưng không sao cả, vì điều đó có nghĩa là chúng ta đã bước đến quy tắc cuối cùng của toàn bộ trò chơi. Tất cả những gì mình đã làm trong hơn 1 tiếng đồng hồ, tất cả những con sâu đã đút cho Po ăn, tất cả chỉ đi đến với quy tắc này. Bạn phải thêm giờ hiện tại vào mật khẩu. Hiện tại đang là 8 giờ 40 phút sáng, và bây giờ trò chơi đã yêu cầu thêm giờ hiện tại vào mật khẩu. Điều đó phá vỡ quy tắc số 5 và cả độ dài 127 ký tự nữa. Tưởng chừng mọi thứ đã sụp đổ, nhưng rồi mình chợt nhận ra là mình có thể thay đổi giờ hiện tại. Mình dự định là sẽ để 00 giờ 01 phút, bởi như vậy nó sẽ có tổng các chữ số là nhỏ nhất. Bên cạnh đó mình cũng đã loại bỏ đi 4 ký tự không cần thiết. Và bước cuối cùng để mọi thứ khớp lại là cho Po ăn một con sâu. Đúng rồi đó. Nếu Po ăn một con sâu, còn lại một con, thì tổng số ký tự vừa khít 127. Chỉ cần chờ đúng lúc đồng hồ điểm 00 giờ 01 phút là xong. Nhưng mà khi đồng hồ điểm 00 giờ 01 phút thì chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Chắc là vì game này tính giờ kiểu 12 giờ 01 phút chứ không phải là 00 giờ 01, nên mình đổi lại thành 1 giờ 00 phút, cũng khá tương tự thôi. Và bằng một cách thần kỳ nào đó, mình còn đổi được size của số 0 về bình thường nữa. Mình tưởng nó biến mất luôn rồi chứ. Và cuối cùng, 1 giờ sáng, một điện thoại hiện lên. Đây có phải là mật khẩu cuối cùng của bạn không? Bạn tưởng xong rồi đúng không? Không. Bạn có còn nhớ cái con gà nhỏ xíu ngu ngốc tên Po mà mình than thở suốt từ đầu đến giờ không? Thì đến cái đoạn này của trò chơi, ngay khoảnh khắc mình định ấn giết thì Po ăn nốt con sâu cuối cùng. Mà đúng lúc đó, mình vừa mới copy toàn bộ mật khẩu, không thể cho nó ăn thêm được nữa. Mình vội vàng cuộn xuống tìm con sâu. Sau đó thì mình lại lỡ tay bấm phóng to màn hình, nên mất thêm vài giây quý giá để quay trở lại. Và rồi, Po đã chết. Vấn đề với Po là mình phải cho nó ăn sâu liên tục, cứ vài giây một lần. Chỉ cần lơ là một chút thôi, làm mọi công sức coi như đổ sông đổ biển. Nhưng mình không bỏ cuộc. Mình đã chơi lại và quyết tâm phải phá đảo trò chơi này. Tính đến thời điểm hiện tại, mình đã dành gần 2 tiếng đồng hồ chỉ để vượt qua The Password Game, trò chơi mật khẩu. Và bạn có thể tưởng tượng được rồi đấy, mình gần như phát điên luôn. Vừa phải cho con gà Po ăn sâu 24/7, vừa phải đối mặt với đủ loại quy tắc điên rồ khác. Ở few moment later, sau khoảng hơn 30 phút làm lại mọi thứ từ đầu, thì mình đã đến với bước cuối cùng, cho Po ăn một con sâu. Chỉ cần chờ đúng lúc đồng hồ điểm 01 giờ 00 phút sáng và cầu nguyện tất cả sẽ hoạt động. Sau hàng giờ vật lộn với các quy tắc điên rồ, phải chơi lại chỉ vì một nỗi nhỏ xíu, thì đây là cú nước rút cuối cùng. Khi đồng hồ chuyển sang 01 giờ 00, một hộp file hiện ra. Đây có phải là mật khẩu cuối cùng của bạn không? Mình nhấn giết. Một ô thứ hai hiện ra yêu cầu nhập lại toàn bộ mật khẩu để xác nhận. Oh my god! Yes! Cuối cùng đã hoàn thành. Chúc mừng, bạn đã chọn mật khẩu thành công với 127 ký tự. Yes! Cảm ơn các bạn đã theo dõi.